Bạn đang sở hữu một chiếc máy khoan, nhưng lại cần đến một chiếc máy cưa để cắt gỗ, nhựa hay kim loại mỏng. Bộ chuyển đổi máy khoan thành máy cưa cầm tay là một giải pháp cần thiết dành cho bạn. Dễ dàng lắp đặt, chỉ vài thao tác đơn giản, máy khoan của bạn đã biến thành máy cưa mini chuyên nghiệp. Lắp vào hầu hết các loại máy khoan cầm tay có đầu kẹp 10mm đến 13mm. Lưỡi cưa sắc bén, hiệu quả trên nhiều chất liệu như gỗ, nhựa, ống PVC, tấm meca. Thiết kế tay cầm chắc chắn, có khung bảo vệ lưỡi cưa an toàn, giúp bạn yên tâm khi thao tác. Nhấn vào giỏ hàng góc trái đặt mua ngay hôm nay để công việc của bạn trở nên dễ dàng hơn.